Quý vị và các bạn thân mến, Hòa thượng Thích Thiện Thuận là một trong những vị hòa thượng rất được yêu mến bởi những bài giảng Phật Pháp vô cùng ý nghĩa, đầy tính triết lý và nhân văn. Với bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử bản thân, quá trình tu tập, thầy đang trụ trì chùa nào, cùng những bài giảng hay nhất của thầy Thích Thiện Thuận thông qua nội dung bài viết chi tiết sau đây. Hòa thượng Thích Thiện Thuận là ai? Hòa thượng Thích Thiện Thuận hiện chưa rõ thế danh cụ thể, chỉ biết rằng thầy sinh năm 1970 tại huyện Châu Đốc, tỉnh An Giang. Thầy bắt đầu quá trình xuất gia kể từ năm 1989 và hiện đang là trụ trì của Viện Chuyên Tu tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Trong thời gian tu hành của mình, thầy đã từng đi đến rất nhiều vùng đất trên khắp cả nước để truyền bá giáo lý của Đạo Phật, Hoàng Dương và dạy bảo mọi người nên làm những điều hay lẽ phải, giúp hướng thiện cho chúng sinh. Nhờ đó góp phần mang đến cuộc sống chất lượng, hạnh phúc và êm ấm cho hàng vạn gia đình. Hòa thượng Thích Thiện Thuận đang ở chùa nào? Hiện nay Hòa thượng Thích Thiện Thuận đang làm trụ trì và tu hành ở Viện Chuyên Tu tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Đây là một trong những địa chỉ Phật giáo vô cùng nổi tiếng, được rất nhiều chư tăng ni và Phật tử gần xa biết đến, tìm tới vào những ngày lễ quan trọng trong năm như ngày Phật đản, lễ Vu Lan báo hiếu, ngày rằm tháng Giêng. Ngoài ra, Viện Chuyên Tu cũng là một ngôi chùa rất thường hay tổ chức các khóa tu vào mùa hè dành cho chúng Phật tử gần xa cũng như du khách trong và ngoài nước. Viện Chuyên Tu, nơi mà Hòa thượng Thích Thiện Thuận hiện đang làm trụ trì, đã được xây dựng từ khá lâu và nhận được rất nhiều sự đóng góp về công sức của đông đảo chúng tăng ni và Phật tử gần xa. Cho đến nay, Viện Chuyên Tu vẫn đang thực hiện công việc trùng tu, tôn tạo và xây dựng mở rộng để có thêm chỗ lưu trú và sinh hoạt cho chúng tăng ni và Phật tử cả nước. Hy vọng rằng độc giả sẽ dành thời gian để tới thăm ngôi chùa cổ kính yên bình này để có cơ duyên được gặp và được nghe Hòa thượng trụ trì giảng pháp vô cùng bổ ích. Hòa thượng Thích Thiện Thuận tại sao lại được yêu quý đến vậy? Hòa thượng Thích Thiện Thuận được rất nhiều chư tăng ni Phật tử cả trong và ngoài nước yêu mến, không chỉ bởi đạo đức của thầy mà còn bởi những bài thuyết giảng Phật Pháp chứa nhiều giá trị ý nghĩa nhân sinh tốt đẹp. Trong mỗi bài thuyết pháp của thầy Thích Thiện Thuận đều chứa đựng những triết lý cuộc sống sâu sắc, khiến biết bao nhiêu chư tăng ni và Phật tử tâm đắc. Nhiều tăng ni và Phật tử mỗi khi cảm thấy buồn bã, mệt mỏi, chán nản thì đều tìm nghe bài thuyết pháp của thầy sẽ giúp tâm hồn trở nên thanh thản, bình yên và yêu cuộc đời hơn. Hòa thượng Thích Thiện Thuận mang trong mình vẻ ngoài hiền hậu cùng với nụ cười ấm áp. Thầy đã giúp sưởi ấm biết bao nhiêu trái tim khổ cực, giúp mang đến niềm vui và hạnh phúc cho những người dân để tích đức hành thiện, né tránh điều ác. Những bài giảng thuyết pháp của thầy Thích Thiện Thuận vô cùng gần gũi, mộc mạc, dễ dàng đi vào lòng người. Thầy hiện còn được chư tăng ni Phật tử đặt cho biệt danh khá dí dỏm, đó là thầy bóng mây, bởi vì bài giảng cùng tên vô cùng nổi tiếng của thầy trên mạng xã hội được nhiều người theo dõi và học hỏi. Một số bài giảng nổi tiếng của Hòa thượng Thích Thiện Thuận. Hòa thượng Thích Thiện Thuận đã cho ra đời rất nhiều bài giảng hay mang nhiều ý nghĩa nhân sinh vô cùng sâu sắc. Sau đây là một số bài giảng hay nhất của thầy Thiện Thuận mà độc giả có thể tham khảo như sau. 1. Bài giảng bóng mây. Bài giảng bóng mây của Hòa thượng Thích Thiện Thuận là bài giảng được thầy thực hiện trong một khóa tu mùa hè vào năm 2006 tại chùa Hoàng Phát, thành phố Hồ Chí Minh. Có thể nói rằng đây là một trong số những bài giảng vô cùng thú vị, kinh điển và nổi tiếng nhất của thầy khi nói về người mẹ. Bài giảng bóng mây rất cảm động và đi vào lòng người, đã khiến tên tuổi của thầy được đông đảo người dân và chư Phật tử biết tới. 2. Bài giảng học cách tha thứ và bao dung. Bài giảng học cách tha thứ và bao dung đã được Hòa thượng Thích Thiện Thuận thực hiện vào năm 2018 tại chùa Quan Âm, ngụ tại khu phố 1, phường Mỹ Đông, thành phố Phan Giang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận. Trong buổi pháp thoại này, thầy Thích Thiện Thuận đã sử dụng lối kể chuyện vô cùng cuốn hút, sinh động, đan xen những ví dụ trong cuộc sống thực tế để đặt ra nhiều câu hỏi, suy nghĩ về những vấn đề trong cuộc sống, về lối sống thực dụng của loài người, chỉ ích kỷ mà nghĩ tới bản thân mình, để rồi bất chấp làm tổn thương đến người khác. 3. Bài giảng vì cái gì? Bài giảng vì cái gì là một loạt các bài giảng nhỏ của Hòa thượng Thích Thiện Thuận về ứng dụng của Phật giáo trong đời sống xã hội, được thầy thực hiện vào năm 2017 tại chùa Phật học Xá Lợi, thành phố Hồ Chí Minh. Qua buổi phát thoại này, Ngài đã đặt ra cho chúng tăng ni Phật tử rất nhiều câu hỏi cần phải chiêm nghiệm trong đời sống như: ta cần gì trong cuộc đời này? Ta là ai trong cuộc đời này? Mục đích của cuộc đời của bạn là gì? Bởi lẽ cuộc sống hiện tại vô cùng xô bồ, hối hả, khiến cho con người có rất nhiều cơ hội, nhưng lại không hề bằng phẳng mà lại vô cùng nhiều cay nghiệt, gian truân, khó khăn, thử thách.
4. Bài giảng xin đừng mê tín. Bài thuyết pháp xin đừng mê tín đã được Hòa thượng Thích Thiện Thuận thực hiện tại chùa Minh Đạo, thành phố Hồ Chí Minh vào năm 2015, bao gồm có 5 phần. Mỗi phần của bài giảng tương ứng với một chủ đề mê tín dị đoan khác nhau mà người Việt vẫn còn hay áp dụng như đốt vàng mã, xem bói, coi ngày giờ tốt xấu, kiêng cữ, thế nào là trùng tang. Qua lối dẫn chuyện dí dỏm, cùng với nhiều ví dụ hài hước, Hòa thượng Thích Thiện Thuận đã giúp cho nhiều chư tăng ni Phật tử hiểu ra rằng chúng ta không nên quá mê tín dị đoan, quá tin tưởng vào nhiều thứ để rồi đâm ra bản thân lại hay lo sợ hoặc bất cẩn. Các chúng Phật tử không nên quá mù quáng mà tin theo những lời bói toán về vận mệnh của bản thân, hay là mê tín dị đoan vào nhiều thứ, mà hãy tin vào luật nhân quả theo giáo lý của Phật giáo đưa ra. 5. Một số bài giảng khác. Duyên vợ chồng, ăn chay, mở ra cánh cửa bình an cho chính mình và người khác. Con xin lỗi, nhân duyên giàu nghèo, đi tìm người thương, ý nghĩa thần chú vãng sanh, hóa giải oán hờn. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.